Xin chào tất cả mọi người nhé. Mình xin được giới thiệu, mình tên là Nguyễn Văn Hạnh, 34 tuổi. Hiện tại thì mình đang ở Lạng Sơn. Hôm nay mình xin được chia sẻ về cái hành trình vượt qua những cái vướng mắc khổ đau trong cuộc sống của mình nhờ học và thực hành theo tri thức hai chân lý của triết học gia Narada. Nhân duyên đưa mình đến với tri thức hai chân lý bắt nguồn từ sự việc vợ mình đi khám và phát hiện bệnh ung thư vú ở giai đoạn 4. Hiện tại thì y học hiện đại thì chưa có cái loại thuốc đặc hiệu để có thể điều trị khỏi được căn bệnh ung thư ở giai đoạn 4, mà chỉ có những cái phương pháp điều trị nhằm kéo dài thêm cái thời gian sống cho bệnh nhân. Thì mình có lên trên những cái hội nhóm ung thư ở trên Facebook để tìm hiểu thêm một số loại thuốc bắc, thuốc nam và học hỏi cái kinh nghiệm ăn uống, sinh hoạt cũng của các bệnh nhân cũng ung thư, với hy vọng là mong muốn tìm được những cái thuốc mà nó giúp vợ mình có thể kéo dài thêm cái thời gian sống. Thì trong cái quá trình vào các cái hội nhóm ung thư ở trên Facebook để tìm hiểu ấy, thì mình được một số cô bác anh chị cũng bị bệnh ung thư. Có cô bác bị ở giai đoạn 3, có cô bác bị giai đoạn 4, có cô bác cũng ung thư vú như vợ mình, có cô bác thì ung thư tuyến giáp, có người thì ung thư đại tràng. Thì mình được các cô bác anh chị đấy chia sẻ cho mình, giới thiệu cho mình, gieo duyên cho mình cái phương pháp chữa lành bằng thông tin của tri thức hai chân lý. Hiện tại thì cái thời điểm mà khi các cô bác anh chị giới thiệu cho mình cái phương pháp đấy thì sức khỏe và căn bệnh của các cô bác anh chị đó đã ổn định rất là nhiều, nhờ chỉ học và thực hành theo tri thức hai chân lý. Các cô bác anh chị đấy hoàn toàn không điều trị bằng thuốc tây hay là thuốc đông y. Nhưng mà ngày hôm nay thì mình không chia sẻ về bệnh ung thư. Bài đấy thì vợ mình sẽ có một bài chia sẻ riêng cá nhân của vợ mình. Còn hôm nay mình chia sẻ về cái việc quá trình mình đồng hành học để chữa bệnh cùng với vợ thì lại giúp mình vượt qua được một số những cái vướng mắc khó khăn khổ đau trong cuộc sống của bản thân mình. Thì vợ mình bắt đầu học tri thức hai chân lý từ bộ video 61 video trong cái lớp nghiên cứu năm 2022 của thầy Hoàng Văn Trường. Tính chất của bộ video đó thì là có mỗi video có dung lượng trên dưới 3 tiếng đồng hồ. Ban đầu học thì vợ mình thấy thời lượng dài quá nên học bị nản ấy. Thì sau đó mình mới quyết định là đồng hành học cùng với vợ, như kiểu là có thêm một người bạn học cùng để cho vợ mình có động lực, cho vợ mình đỡ chán, gọi là có một người bạn học cùng cho đỡ chán, cho vợ đỡ chán. Và cái quá trình học thì hai vợ chồng học được những điều gì từ tri thức thì trao đổi, chia sẻ lại với nhau, trao đổi với nhau về những cái điều học được. Đến nay thì mình học đã được 11 tháng rồi. Thì cái quá trình học cùng với vợ đấy thì mình nhận thấy là vô tình thì mình nhận thấy là sức khỏe của mình lại tốt lên rất là nhiều. Ngày trước thì mình rất thường xuyên bị đau mỏi cổ vai gáy. Mình đi chụp cộng hưởng từ cổ sống cổ thì bị thoát vị đĩa đệm đốt sống cổ C6, rồi bệnh lý rối loạn nhịp tim, bệnh dạ dày. Tuy nhiên đến hiện tại thì sức khỏe của mình ổn lên rất là nhiều, tốt hơn. Mình thấy mình cảm nhận được sức khỏe tốt hơn rất nhiều. Mặc dù bây giờ đã vào mùa đông, ở miền Bắc đang ở mùa đông rồi, nhưng mình không còn thấy đau mỏi cổ vai gáy như trước nữa. Bình thường trước là cứ mỗi khi trời lạnh, kể cả mùa hè mà đi đâu khuya về lạnh ấy là cũng bị đau.
Đấy, là một người đang theo học trí thức giác ngộ thì có sự thật có sao thì mình nói vậy, mình không nói sai sự thật, cũng không nói cái điều mà nó không đúng với sự thật. Có sao thì mình nói vậy, mình chia sẻ vậy. Cái thứ hai mà mình nhận được, điều thứ hai mình nhận được khi học tri thức hai chân lý, đấy là mình đã vượt qua được cái căn bệnh ám ảnh về cái việc bị mất ngủ. Trước đây mình cũng bị mất ngủ, mình có một thời gian cũng phải dùng đến thuốc an thần. Cái thuốc an thần mình dùng thì nó cũng ở mức độ liều nhẹ thôi. Thế tuy nhiên mà mình rất khó đi vào giấc ngủ. Mỗi lần trước khi lên giường đi ngủ là mình bị ám ảnh, mình cứ lo lắng không biết hôm nay mình có ngủ được không. Nên là nó mất ngủ đến mức nó trở thành nỗi ám ảnh của mình luôn luôn lo lắng là không biết hôm nay mình có ngủ được không. Ban đêm thì cũng rất khó đi vào giấc ngủ, ngủ rất ít, xong rồi ngủ muộn. Thế sáng thì cũng tự thức dậy sớm, muốn ngủ thêm cũng không ngủ được nữa. Buổi trưa cũng không ngủ được. Tuy nhiên đến hiện tại thì mình lại đã khắc phục được cái việc mất ngủ đấy của mình. Mình tự tin, bây giờ mình vô cùng tự tin trong giấc ngủ. Có nghĩa là mình thích đi ngủ giờ nào gần như là cũng được. Kể cả có uống nước chè mình vẫn ngủ bình thường, giấc ngủ sâu giấc hơn. Và mình đánh tan luôn cái nỗi ám ảnh về mất ngủ. Bây giờ mất ngủ không còn là mối bận tâm trong cuộc sống của mình nữa rồi. Mà trước đây nó là một cái mối lo mà cứ mỗi lần đến giờ trước khi đi ngủ là nó là nỗi ám ảnh của mình. Đấy là điều thứ hai mình nhận được khi học tri thức hai chân lý. Điều thứ ba đó là mình khắc phục được cái bệnh hay lo xa, hay tự nghĩ ra những cái điều nó chưa xảy ra trong thực tế. Đó là mình mắc một cái chứng bệnh là lo sợ. Mình luôn tự nghĩ ra, tự vẽ ra những cái điều mà nó chưa xảy ra trong thực tế, nó chưa thể xảy ra trong cuộc sống. Mình cứ vẽ ra nó tự nghĩ ra là mình sẽ gặp những cái điều không may mắn này, những cái điều tiêu cực này. Mình luôn tự hoang tưởng nghĩ ra như vậy, mặc dù những cái điều mình nghĩ đa phần là nó không xảy ra thực tế trong cuộc sống. Nhưng mà mình cứ luôn luôn lo lắng bất an, tâm trí luôn luôn lo lắng bất an và tự nghĩ, tự vẽ vời ra những cái điều mà nó chưa diễn ra, mà cứ vẽ ra là những cái kịch bản xấu nó sẽ đến với mình, những cái tình huống xấu nó đến với mình. Rồi mình tự nghĩ ra như vậy, xong rồi lại lo rằng lỡ nó xảy ra thật thì sao. Nhưng đa phần mình quan sát lại thì hầu như những điều mình lo lắng nó lại không diễn ra. Mà đấy là do tự tâm trí mình nghĩ ra thôi. Mình cứ sống trong cái trạng thái lo lắng bất an như vậy hết ngày này qua ngày khác, khiến cho cuộc sống của mình gần như là cứ luôn luôn trong cái cảnh lo lắng bất an như thế. Thế từ khi học tri thức hai chân lý đến giờ thì mình đã khắc phục được cái vấn đề đó. Mình hiện tại rất là tự tin trong cuộc sống, mình tự tin hiên ngang sống giữa cuộc đời này. Mình hôm nay có thể khẳng định như vậy. Mình dám hiên ngang sống giữa cuộc đời này, sẵn sàng đón nhận tất cả mọi điều đến đi trong cuộc đời đối với mình, dù đó là những điều như ý và cả những điều không như ý. Mình sẵn sàng đón nhận tất cả những điều đến với mình trong cuộc sống, mà không còn lo lắng vẽ vời nghĩ ra cho tương lai nữa. Cái điều gì đến thì mình đón nhận, không còn nghĩ nhiều về tương lai, không còn lo lắng cho tương lai. Bây giờ mình sống rất là tự tại, rất thong dong, rất là ung dung, cố gắng làm tốt những cái điều trong hiện tại thôi, sống ở trong hiện tại thôi. Và sẵn sàng đón nhận những điều đến với mình ở tương lai, chứ mình không còn lo là ngày mai hoặc thời gian sau cái điều này điều kia. Mình không vẽ vời tự huyễn hoặc như trước nữa. Mình sống bây giờ tự tin, thấy cuộc đời vô cùng ý nghĩa. Mỗi ngày trôi qua là thực sự ý nghĩa đối với mình. Mình trân trọng những cái khoảnh khắc trong một ngày được sống.
để làm những việc mang lại những giá trị ý nghĩa cho bản thân, cho gia đình và cho mọi người xung quanh, cho cả vạn vật muôn thú nữa. Mình thấy cuộc đời ý nghĩa lắm. Mình thấy thời gian thực sự rất là đáng quý, đáng giá. Mình trân trọng từng cái khoảnh khắc hiện tại, còn không nghĩ về tương lai, không lo lắng về tương lai như trước nữa. Mà cái lo lắng trước ở tương lai của mình là mình toàn tự nghĩ ra, tự vẽ vời ra những cái viễn cảnh, những cái kịch bản để rồi tự lo thôi, chứ nó có xảy ra, nó thực tế thế là nó không xảy ra. Nhưng mà không hiểu sao cái tâm trí mình cứ nghĩ như vậy, vẽ như vậy. Thì đến hiện tại mình đã khắc phục được những cái điều đó để mình giờ đây sống hiên ngang giữa đất trời này. Thực sự mình cảm thấy rất là may mắn khi đã đánh tan luôn được cái bệnh hoang tưởng đó. Điều tiếp theo mình nhận được khi học tri thức hai chân lý của triết học gia Naladanda, đấy là mình đập bỏ đi được cái căn bệnh u mê của mình. Trước đây thì mình và gia đình mình thường xuyên theo các thầy phù thủy, thầy pháp sư để làm các nghi thức cúng lễ như là giải hạn này, xin bùa bình an này, rồi cầu công danh này, rồi giải âm đất này. Năm nào cũng làm, có khi một năm làm vài ba cái lễ. Thì khi học tri thức của thầy thì mình nhận ra được rằng những cái hành động đấy là mê tín dị đoan, là u mê, đi ngược lại với quy luật nhân quả. Và đến thời điểm vừa rồi là mình đã tự tay mình trèo lên bậc thang, trèo lên các cái góc nhà của mình để tháo hết các lá bùa xuống. Bùa trong ví mình cũng lấy ra, bùa ở trong xe cũng lấy ra, bùa trong gối ngủ cũng lấy ra. Mình đã đốt hết. Rồi là cả gửi con vào đền Trần Triều ấy, cũng nhờ thầy pháp sư gửi. Đợt đấy là bé nhà mình là thường xuyên ốm liên miên. Thế thì có người về bảo mình là gửi cháu vào cửa đền cửa điện. Vừa rồi những cái giấy bán khoán con vào cửa đền cửa điện mình cũng mang mình đốt hết. Thế rồi là mình tự tay lập lại bát hương thờ trong gia đình. Ngày trước mình cũng nhờ thầy phù thủy bốc bát hương, bây giờ vừa rồi mình thay lại hết. Đặc biệt mình không còn đi xem bói nữa, không còn đi cúng lễ cúng cầu nữa. Mình hiểu rằng, mình học tri thức và mình hiểu được rằng những cái điều đó là làm sai với quy luật nhân quả, đi trái với quy luật nhân quả. Mình cũng không, từ nay mình cũng không còn xin bùa nữa. Mình hiểu rằng lá bùa tốt nhất đối với bản thân mình chính là đi giúp vạn vật trời người phát triển bền vững theo hướng thịnh vượng, làm thật nhiều việc ý nghĩa để mang lại những cái giá trị phát triển bền vững cho bản thân mình và mọi người xung quanh, cho cả vạn vật muôn thú nữa. Đó mới là lá bùa tốt nhất để bảo vệ chính mình, chứ ngoài ra không có bùa bình an hay là bùa cầu công danh tài lộc nào cả. Rồi là linh phù càng không phải, mà những thứ đấy nhá, rất là đắt tiền. Thỉnh một bộ linh phù cũng toàn 6-7 triệu. Thì những cái đấy là mình đã đập tan luôn cái mê tín dị đoan. Hiện tại mình vẫn hương khói gia tiên vô cùng chu đáo, nhưng mang ý nghĩa là tri ân gia tiên, tri ân cội nguồn. Và mình chu đáo ở đây là mình đến ngày lễ, ngày Tết, ngày rằm mùng 1 mình thắp hương tri ân các cụ. Cái mình không nặng nề về hình thức
cúng lễ nữa. Mình cũng không phải mâm cao cổ đầy cũng được. Mình mua hoa tươi, mua quả tươi, thắp hương tri ân các cụ thôi. Nó đơn giản hơn ngày xưa rất nhiều, và mình thấy nó bình an, nó tự tại, nó thật sự ý nghĩa. Chứ ngày trước là mình luôn luôn lo lắng những cái việc mà nó liên quan đến vấn đề mê tín. Mình cứ sợ phạm với một thế giới vô hình để các cụ trừng phạt. Bây giờ thì mình nghĩ lại, mình thấy cái quãng thời gian đấy nó cũng là những trải nghiệm mà quý báu đối với bản thân mình và gia đình mình. Có những trải nghiệm đấy để mình rút ra kinh nghiệm bài học. Tuy nhiên hôm nay buổi chia sẻ này thì mình có những cái lời chia sẻ như vậy. Hy vọng rằng những cái lời chia sẻ của mình sẽ là nguồn tiếp thêm niềm tin, động lực cho những cô bác anh chị em có thêm niềm tin để học và thực hành theo tri thức hai chân lý. Ngày trước khi mình mới học tri thức hai chân lý ấy, thì mình cũng mới học ấy, thì mình chưa có niềm tin 100% được, mà mình chỉ lấy những cái thành tựu của những cô bác anh chị em đi trước đã học và ổn định về sức khỏe bệnh lý cũng như về bệnh tâm. Điều đó giúp mình có cái niềm tin là 50% để mình có động lực theo học. Rồi sau quá trình học cứ dần dần học như vậy, mình học vừa ngẫm những cái điều học được vào chính áp dụng vào đời sống bản thân của mình và gia đình, thì cái niềm tin nó cứ tăng lên hàng ngày hàng tháng như vậy. Thì cái niềm tin là không ai cho mình được cả, mà mình phải tự học và tự áp dụng vào đời sống để tự tăng niềm tin của mình lên. Còn ban đầu thì mình nên nương tựa vào những cái thành tựu của những cô bác anh chị em đã học, đã thực hành và đã chuyển hóa được trong đời sống theo hướng phát triển cuộc sống tốt đẹp lên, để mình lấy động lực mà học và thực hành theo tri thức hai chân lý. Mình xin dừng cái chia sẻ tại đây.